Chào các bạn. Space Godzilla là một kaiju được nhân bản từ Godzilla cộng thêm yếu tố pha ke, pha lê vào, và lần đầu tiên xuất hiện trong bộ phim Godzilla năm 1994 với tên gọi Godzilla vs Space Godzilla. Quái vật này là kẻ thù ác chót của Godzilla trong giai đoạn Heisei và cũng là sinh vật ngoài trái đất duy nhất được giới thiệu trong giai đoạn này. Hãy cùng mình tìm hiểu nguồn gốc và các năng lực của nó nhé. Sở hữu năng lực của một nhà ngoại cảm, sức mạnh thao túng các nguồn năng lượng, cùng với khả năng hình thành và sử dụng các loại tinh thể bằng nhiều cách khác nhau, Space Godzilla quả là một đối thủ cực kỳ đáng gờm. Đặc biệt, nó còn có khả năng thay đổi hình thức chiến đấu trong các trận chiến. Khi Space Godzilla được sinh ra và được đưa vào không gian, nó đã lên đường đến trái đất với mục tiêu thống trị hành tinh này và đánh bại bản gốc của mình. Trong trận chiến đầu tiên với Godzilla, Space Godzilla đã giành thắng lợi và thậm chí còn bắt cóc cả con nuôi của Godzilla, giam vào chiếc lồng pha lê. Sau đó loài sinh vật hung tàn này đã tìm đường đến Fukuoka và biến nơi này thành pháo đài pha lê của riêng mình. Tổ chức Triforce đã cho khởi động robot Moguera để ngăn chặn Space, và Godzilla cũng nhanh chóng tham gia vào trận chiến. Mặc dù Space mạnh hơn Godzilla hoặc Moguera khi chiến đấu riêng lẻ, nhưng khi chúng nỗ lực phối hợp tấn công sẽ khiến cho Space bị thua. Những kẻ bắt cóc con của người khác thì luôn có kết cục bi thảm mà. Tuy rằng đến nay chỉ xuất hiện trong một bộ phim duy nhất, nhưng Space Godzilla khá nổi tiếng trên các phương tiện truyền thông liên quan đến thế giới Godzilla. Về tên gọi, tên của Space Godzilla đơn giản được ghép bởi từ tiếng Anh Space, mang nghĩa là không gian, cùng với từ Godzilla. Trong tiếng Anh, tên của Space Godzilla chính thức được viết dưới dạng camel case, nghĩa là tên của nó sẽ được viết hòa ký tự G trong từ Godzilla như một từ độc lập. Trái với Mechagodzilla, tên của robot này được viết dưới dạng một từ duy nhất và chỉ viết hòa chữ cái đầu tiên. Ngoài ra, tên của Space Godzilla cũng được viết tắt là Spagozi, từng xuất hiện trong một cuộc đối thoại trong phim Godzilla vs Space Godzilla. Và trước khi Space Godzilla được xác định danh tính thì Triforce thường gọi nó là quái vật không gian. Về nguồn gốc của Space Godzilla khá là mơ hồ. Loài sinh vật này được xác nhận là một bản sao thực sự của Godzilla với nguồn gốc từ ngoài không gian, nhưng những chi tiết cụ thể đằng sau việc hình thành nên nó lại rất đa dạng. Trong Godzilla vs Space Godzilla, các nhân vật con người đã đưa ra giả thuyết rằng các mẫu DNA của Godzilla bằng cách nào đó được đưa vào không gian, và sau khi tiếp xúc với bức xạ của hố đen, các mẫu DNA đã biến đổi một phần thành dạng tinh thể sống, sau đó xuất hiện trở lại từ hố trắng. Các nhân vật trong phim không biết chắc chắn rằng điều gì đã mang DNA của Godzilla vào không gian, nhưng có khả năng là Mothra đã vô tình mang thai. Mang các mảnh vật chất di truyền của Godzilla trên cơ thể trong lúc chiến đấu với Godzilla khi nó rời khỏi trái đất vào năm 1993. Ngoài ra, vẫn còn một khả năng khác là do DNA của Biollante. Đây cũng là sinh vật được tạo ra từ DNA của Godzilla. Sau khi chiến đấu với Godzilla vào năm 1989, Biollante đã hóa thành mây bào tử để di chuyển ra ngoài không gian. Về ngoại hình, Space Godzilla cao 120m, dài 250m và nặng 80.000 tấn. Space trông giống với Godzilla ở một số bộ phận, nhưng da của nó có màu xanh biển, với một vùng da có màu đỏ tím nằm trên vùng bụng của nó và trông mịn màng hơn nhiều so với các vùng da còn lại. Tương tự, Space có một thân hình lớn hơn và cũng cao hơn Godzilla khoảng 20m. Sinh vật này có hai khối tinh thể lớn màu trắng nằm trên vai của nó, cùng với chiếc đuôi dài hơn nhiều so với của Godzilla, và ở cuối đuôi có những chiếc gai giống như pha lê. Những chiếc gai trên lưng cũng là các tinh thể màu trắng, tương tự như hai khối tinh thể trên vai của nó. Nhìn tổng thể, với một cơ thể đồ sộ như vậy, Space gặp khó khăn trong việc di chuyển và cũng không thể chạy. Những pha xử lý khá cồng kềnh đến từ vị trí của Space G. Nhưng bù lại, nó có khả năng bay lượn thông qua khả năng ngoại cảm của mình. Ngoài ra, vùng miệng của Space thì gần giống với Biollante hơn, vì nó cũng có một hàm răng sắc nhọn cùng với hai chiếc ngà nằm ở hai bên miệng. Đôi mắt của Space có màu cam rực lửa. Nó có thêm một chiếc sừng màu cam được chuyển dần sang màu vàng nằm ở phía trên trán. Nghĩ cũng tội nghiệp Space, mới sinh ra đã bị cắm sừng. Về tính cách,
Space Godzilla là một trong những kẻ thù thông minh nhất của Godzilla trong series này, vì các chiến lược chiến đấu đều được Space lên kế hoạch từ trước và thể hiện xuyên suốt bộ phim. Điều này được chứng minh rõ hơn bằng việc Space tìm cách thống trị trái đất dựa vào chủ ý của riêng mình, còn những quái vật khác chỉ gây ra những cuộc tàn phá không có chủ đích, hoặc chỉ tham gia vào việc thống trị thế giới để thực hiện ý muốn của chủ nhân chúng. Space Godzilla thích tấn công bằng tia năng lượng Corona của mình từ xa, và nó từng bị áp đảo bởi các cuộc tấn công của Moguera trong khoảng cách gần. Không giống với Godzilla, vì Godzilla trong series phim về Heisei được mô tả mang sức mạnh của tự nhiên và cũng không phân rõ thiện hay ác. Nhưng đối với Space, dường như là sinh vật này mang những yếu tố của một kẻ thuần ác thực sự, giống như Kid Buu đó các bạn. Theo tiên nữ Cosmos, Space Godzilla như một con quái vật hướng đến trái đất với mục đích đánh bại Godzilla. Cosmos đã nói rằng Space có ý định giết Godzilla để trái đất mất đi khả năng chống trả khi nó đứng lên cướp chính quyền. Nghe cũng giống như Majin Buu ốm chống lại Majin Buu mập nhẽ. Các năng lực. Về thể lực, mặc dù phần lớn sức mạnh của Space đều bị hạn chế do kích thước và cấu trúc cơ thể của nó, nhưng loài sinh vật này có thể nâng và ném robot Moguera nặng xương xương chỉ có 160.000 tấn ra xa vài trăm mét sau khi dùng đuôi đâm thẳng vào Moguera. Ngoài ra, Space cũng có thể cân được Godzilla trong một khoảng thời gian khi cận chiến, dù cho Godzilla cực khỏe. Về khả năng chịu đựng, Space đã phải chịu rất nhiều đòn tấn công từ các tia năng lượng của Godzilla và Moguera trong cuộc đối đầu giữa chúng ở Fukuoka. Có lẽ các tế bào tri trong cơ thể giúp loài sinh vật này có thể nhanh chóng chữa lành vết thương giống như Godzilla. Tuy nhiên, nó không thể tái tạo khối tinh thể trên vai của mình khi chúng bị phá hủy. Trong khi đó, vết thương ở cổ do mũi khoan của Moguera gây ra đã biến mất ngay sau khi Space nhận được đòn tấn công này. Việc thiếu cảnh máu me trong đoạn phim sau đó làm cho chúng ta nghĩ vết thương đã biến mất. Tuy nhiên, đây là do lỗi mạch lạc của bộ phim. Lá chắn phản năng lượng photon. Space Godzilla có thể tạo ra một chiếc khiên giống như pha lê khi nó muốn. Chiếc khiên này được gọi là lá chắn phản năng lượng photon, giúp tiêu tán hoặc thậm chí phản xạ các tia năng lượng. Mặc dù khả năng này chỉ được sử dụng để làm lệch hướng hơi thở nguyên tử của Godzilla, Space còn sử dụng chiếc khiên này để bảo vệ bản thân và bảo vệ pháo đài Fukuoka của mình khi Godzilla cố gắng tấn công nó. Tuyệt chiêu tia Corona. Space có thể tạo ra tia năng lượng Corona với sức tàn phá khủng khiếp từ miệng của mình, và nó cũng có thể điều khiển tia sáng này di chuyển trong không khí. Bộ phim này ra mắt năm 1994 nên Corona này đương nhiên không có liên quan gì đến virus Corona đang hoành hành nhà các bạn. Về trí thông minh, ngoài sức mạnh về thể chất, Space còn thể hiện trí thông minh và cách lựa chọn chiến lược của mình. Space bắt đầu thiết lập các cấu trúc giống với những mảnh pha lê xung quanh Fukuoka để cung cấp và nâng cao sức mạnh của chính mình, cũng như để chống lại Godzilla. Nhận thức được rằng bản thân đang gặp bất lợi trong các cuộc chiến ở khoảng cách ngắn, Space đã sử dụng khả năng ngoại cảm và tia năng lượng của mình để giữ khoảng cách với Godzilla cũng như Moguera, và chuyển sự chú ý sang Moguera khi nhận ra rằng đây là mối đe dọa lớn hơn cả Godzilla. Space đã đặt một lá chắn năng lượng quanh pháo đài Fukuoka, nơi mà nó đang sử dụng để cung cấp nguồn năng lượng cho bản thân sau khi Godzilla bắt đầu cố gắng phá hủy pháo đài này. Khả năng bay lượn. Ở trạng thái lơ lửng trong không trung, Space Godzilla có thể bay với tốc độ Mach 3, đổi ra bằng 3.675 km/h trong bầu khí quyển của trái đất. Mặc dù nó có thể đạt gần đến tốc độ của ánh sáng trong không gian vũ trụ. Ngoài ra, Space vẫn có thể sử dụng các khả năng khác của mình, chẳng hạn như đòn Corona Beam khi ở trạng thái này. Siêu năng ngoại cảm. Là một Pokemon hệ tâm linh. Ý mình là Kaiju hệ tâm linh. Space sở hữu khả năng của một nhà ngoại cảm, vì vậy nó có thể treo lơ lửng hoặc vận chuyển các Kaiju khác trong không trung. Mặc dù Space không thể di chuyển mục tiêu với tốc độ nhanh, nhưng Godzilla hoàn toàn không thể thoát khỏi sự khống chế tinh thần của nó. Hơn nữa, Space cũng có thể nâng những khối tinh thể lên không trung và ném chúng vào Godzilla. Khả năng tạo các khối tinh thể.
Space có thể kiểm soát mặt đất xung quanh nó bằng cách tạo ra các khối tinh thể lớn và cao bằng một tòa nhà. Quái vật này có thể nâng chúng lên khỏi mặt đất để dùng làm vũ khí tự vệ hoặc tấn công kẻ thù của mình. Thêm vào đó, Space Godzilla cũng có thể tạo ra những tinh thể này từ không khí loãng, thể hiện khi nó bao bọc cơ thể mình trong một khối tinh thể dùng để bay trong không trung. Space Godzilla cũng có thể kết hợp sức mạnh này cùng với khả năng điều khiển năng lượng của mình để dùng các tinh thể tấn công kẻ thù bằng các tia năng lượng, cũng như để cung cấp cho nó một nguồn năng lượng khác và tăng sức mạnh tấn công. Khả năng thao túng nguồn năng lượng. Space có thể điều khiển năng lượng theo ý muốn của nó và có thể kiểm soát hướng đi và đường bay của các tia năng lượng để giúp nó thực hiện các cuộc tấn công đa phương hướng. Nó cũng có thể điều khiển năng lượng bằng cách chạm người vào, một khả năng được gọi là Space Claw, giúp nó chiến đấu tốt hơn khi đối mặt với kẻ thù khi cận chiến. Ngoài ra, Space cũng có thể hấp thụ năng lượng từ các nguồn năng lượng gần đó và kết hợp với khả năng hình thành tinh thể của mình để tối đa hóa nguồn năng lượng cũng như tạo ra các cấu trúc tinh thể khổng lồ và ném vào kẻ thù của mình. Tạo ra cơn bão photon. Khi ở trạng thái lơ lửng trong không trung, Space có thể phát ra các vòng điện từ được gọi là bão photon, góp phần làm gián đoạn các thiết bị điện xung quanh. Space sử dụng khả năng này để tấn công vào Muguera cùng với tia năng lượng của mình, khiến đối thủ không thể chiến đấu trong khi nó đang bay về phía trái đất. Về tiếng gầm. Giống như hầu hết các quái vật khác trong giai đoạn Heisei, tiếng gầm của Space được tạo ra từ âm thanh đã qua hiệu chỉnh. Tuy nhiên, âm thanh của nó không giống với hầu hết các quái vật khác. Cụ thể, tiếng gầm của Rodan thường được hiệu chỉnh trở thành tiếng của Godzillasaurus, King Ghidorah, Mecha King Ghidorah và Batra. Nhưng Toho đã sử dụng tiếng của Gigan và hạ âm vực xuống để tạo ra tiếng gầm của Space Godzilla. Về các điểm yếu. Đôi tay ngắn. Space sẽ gặp bất lợi lớn khi cận chiến do sở hữu một cơ thể cồng kềnh và đôi tay tương đối ngắn, khiến nó trở nên yếu đi khi cận chiến. Khối tinh thể ở vai. Các tinh thể trên vai của Space Godzilla không đủ chắc chắn để chịu được tên lửa dạng xoắn ốc của Muguera. Nếu các tinh thể trên vai của Space bị phá hủy, thì sức mạnh của nó cũng trở nên suy yếu một cách đáng kể. Lớp da không quá bền. Lớp da của Space có thể phần nào chống lại được hơi thở nguyên tử thông thường của Godzilla, tuy nhiên nó không thể chống lại đòn hơi thở nguyên tử màu đỏ của Big Tree. Ngoài ra, lớp da này của Space Godzilla cũng dễ dàng bị tổn thương do mũi khoan của chuột chủi Muguera. Video của mình cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hãy comment cảm nghĩ hoặc nêu chủ đề các bạn muốn mình làm ở bên dưới. Xin hẹn gặp lại.